ơi, mới đi đào sáng ở nhà bà Trân về ơi. Củ bự không? Con này thì tha hồ nắm bột. Con toàn lấy củ bự. Hơn 20 cân. Thịt này hơn 10 cân. Mùi nó thơm. Cái này mà tay Cam này cái nhìn giống cá lông heo. Cái này luộc lâu lắm. Cái này mình ngâm bao lâu nó mới trắng này? Càng ngâm càng ấy. Bao vào đây mà con mài xong rồi. Nhìn này dần đi, con đổ vô nha. Để ở đây. Mới để tí nó đã lắng được miếng này nè mà. Còn cái xác này, bây giờ phơi xong cho nó bong ra. Làm vịt gói này nha. Thơm lắm. Lắng rồi đây. Đang lễ ngô đem đi chiên nè. Mang cho vào chiên à? Ừ. Đấy, vậy thì cái bột sắn dây nó khô rồi đấy. Xong rồi lấy một ít mà sấp vào cái này mà chiên thì ngon lắm. Ừ. Cái này xong nó nhét xong rồi tập bột ra thì nó dễ. Mấy bột đổ vô. À. Không có gì. Rồi,
phơi xong khô trắng đẹp mẹ nhỉ. Đừng mắng nó mới trắng. Mẹ nhớ như con cái bếp củi đấy, con hấp quả bí mà. Đó là đi thả diều. Ngô chiên ngon lắm mà. Để ăn tối nè. Nay con với mẹ ăn chay thanh đạm. Lâu lâu ăn đồ chay. Con với mẹ ăn hết dĩa bắp hay chiên. Cái này thì ngon rồi. Xong rồi mỗi người ăn một chả này nữa là no. Hôm nay trời lắm gió, người ta thả diều nhiều. Ăn bữa trống xanh thử. Rồi, bây giờ con với mẹ mọi người ăn hết trái này nữa là no. Sắn dây làm cầu kỳ mẹ nhỉ. Nhưng mà được thành phẩm thì lại ngon. Hết sảy rồi. Sắn dây này mát. Xong mày sắn cái ruột ra xong mày ăn ngon lắm. Mẹ đang ăn hết trái đó nha, ăn tối đói á. Nay không có nấu cơm đâu. Đang ăn ngô chiên với chanh thôi.